Trong đấu la đại lục 2, trải qua thời gian kể từ khi cuộc chiến song thần giữa Đường Tam và Thiên Nhật Tuyết cùng Bỉ Bỉ Đông kết thúc, những vị cường giả đỉnh cấp đấu la đại lục này đã không còn nhiều. Tuy vậy, vẫn có những vị phong hào đấu la vượt lên trên tất cả và đạt được cho mình chỗ đứng ở top đầu của hồn sư giới. Trước khi những thiên tài trẻ tuổi cùng những hồn thú đỉnh cấp lộ diện, họ chính là những người nổi danh vang dội nhất trong hồn sư giới. Và tất nhiên, họ đều là những vị cực hạn đấu la vô cùng mạnh mẽ. Vậy thì liệu rằng những người này là ai? Cùng mình tìm hiểu một chút nha. Đầu tiên, ở vị trí thứ tư, một vị cực hạn đấu la cực kỳ quen thuộc với chúng ta ở trong phần 2 chuẩn bị xuất hiện, đó chính là thao thiết đấu la Huyền Lão. Nói sơ qua về người này một chút, Huyền Lão chính là viện phó trong học viện Sử Lai Khắc, sở hữu hồn hoàn 2 vàng, 2 tím, 4 đen, 1 đỏ, cùng với đó là hồn lực 98 cấp võ hồn thao thiết. Ông chính là một trong những người mạnh nhất trên đại lục lúc bấy giờ. Tuy vậy, cũng do đặc thù về võ hồn, Huyền Lão phải ăn liên tục. Chính vì thế, trên tay ông lúc nào cũng cầm một cái đùi gà cùng bình rượu nhỏ, trông giống như một gã du mục đầy bụi bặm. Tuy nhiên, trải qua thời gian, Huyền Lão đã ngày càng thay đổi, nhất là kể từ khi Mục Lão qua đời, Huyền Lão đã thay đổi rất nhiều. Và sau này, cũng nhờ sử dụng đan dược của Hoắc Vũ Hạo, Huyền Lão cuối cùng cũng vượt qua cửa ải 98 cấp và bước vào cảnh giới 99 cấp cực hạn đấu la. Có thể nói, trong đấu la đại lục 2 lần này, Huyền Lão sẽ xuất hiện khá nhiều, bởi vậy đây sẽ là một nhân vật vô cùng quen thuộc. Tiếp theo, ở vị trí thứ 3 sẽ là Long Hoàng đấu la, Long Tiêu Dao, sở hữu vũ hồn biến dị khắc ám thánh long cực kỳ cường đại, cùng hồn lực 99 cấp cực hạn đấu la. Long Tiêu Dao là cái tên mà trên đại lục mỗi lần nhắc tới có không ít người phải khiếp sợ. Và tất nhiên, cũng bởi sự mạnh mẽ này mà hành tung cùng cuộc đời của ông cũng là vô cùng bí ẩn, chỉ biết rằng ông cùng Mục Lão lại rất thân thiết. Nhiều năm về trước khi còn trẻ, trải qua nhiều lần chinh chiến, ông cùng Mục Lão được mệnh danh là Hắc Bạch Song Thánh Long mạnh nhất đại lục. Thế nhưng, giữa hai người cũng có những hiểu nhầm cực kỳ đáng tiếc. Chính vì thế, Mục Lão và Long Tiêu Dao đã không còn nhìn mặt nhau nữa. Từ đó, danh hiệu Hắc Bạch Song Thánh Long của hai người chỉ còn là truyền thuyết mà thôi, đây là một điều cực kỳ đáng tiếc. Mãi tới sau này, khi Long Tiêu Dao biết được sự thật, ông vô cùng đau lòng. Thế nhưng, vì người bạn Mục Lão quá cố, ông đã trợ giúp Hoắc Vũ Hạo rất nhiều. Và tiếp theo, ở vị trí thứ 2 sẽ là Long Thần đấu la Mục Lão, sở hữu hồn lực 99 cấp cùng võ hồn biến dị Hoàng Kim Thánh Long. Mục Lão chính là một nhân vật cực kỳ mạnh của đấu la đại lục. Chính vì vậy, nhờ có ông tọa chấn, học viện Sử Lai Khắc không một ai dám tới gây sự. Nhắc đến Mục Lão, ông chính là thiên tài trẻ tuổi của gia tộc Lam Địa Bá Vương Long. 8 tuổi, hồn lực của ông đã đột phá 20 cấp. Đến khi 18 tuổi, hồn lực đã là 69 cấp, một trong thiên tài trăm năm mới gặp của học viện Sử Lai Khắc. Và tất nhiên, cũng nhờ sự mạnh mẽ ấy, ông chính là người lãnh đạo học viện Sử Lai Khắc tham dự cuộc thi tinh anh toàn đại lục. Cũng từ đây, ông đã gặp Long Tiêu Dao và Diệp Tịch Thủy, hai người có quan hệ cực kỳ sâu sắc trong cuộc đời ông. Trong cuộc thi đấu đó, tại trận chung kết, Mục Lão nhờ hơn về cấp độ hồn lực, ông đã đánh bại Long Tiêu Dao để đạt vị trí quán quân. Còn Diệp Tịch Thủy, nàng cùng đồng đội cũng nằm trong nhóm tứ cường. Thời gian trôi qua, đến khi ba người tốt nghiệp học viện của mình, sau khi đi du ngoạn, họ đã vô tình chạm trán nhau và giao thủ hết sức quyết liệt. Sau trận chiến đó, ba người từ thù thành bạn, cùng nhau ngao du thiên hạ. Cũng từ đây, tình cảm giữa ba người đã phát sinh. Vào một ngày đẹp trời, cả hai cùng đến tỏ tình với Diệp Tịch Thủy để bà lựa chọn. Và đáp lại, Diệp Tịch Thủy nói, 1 năm sau đến nơi đã định, ai thắng, bà sẽ tới với người đó. Thế nhưng 1 năm sau, vào ngày đã hẹn, Mục Lão cùng Long Tiêu Dao vì không muốn tranh giành nên hai người đều không tới. Lúc này, chỉ có Diệp Tịch Thủy đến mà thôi, không thấy hai người kia đâu, bà phẫn nộ, cơn phẫn nộ hóa thành nỗi đau, khiến bà biến thành Tào hồn sư. Kể từ đó, thực lực Diệp Tịch Thủy tăng lên nhanh chóng. Trải qua rất nhiều chuyện, cuối cùng khi Mục Lão gặp lại Long Tiêu Dao, hai người mới ngồi lại và nói chuyện. Đến khi biết sự tình ngày đó, hai người đều rất ân hận và đi tìm Diệp Tịch Thủy. Thế nhưng đáng tiếc, Diệp Tịch Thủy đã là Tào hồn sư. Trải qua vài cuộc chiến, nhiều năm sau đó, khi ấy Diệp Tịch Thủy mới 98 cấp, nhưng Long Tiêu Dao và Mục Lão đều bị nàng đánh bại. Cuối cùng, nàng ép hai người phải giao chiến, ai thắng, nàng sẽ lấy làm chồng. Tuy nhiên, cuộc chiến đã không diễn ra, bởi vì trước trận chiến đó, Mục Lão đã chiến với Độc Bất Tử, một các cực hạn đấu la 99 cấp và bị thương nặng. Cũng vì thế, Long Tiêu Dao đã đi cùng Diệp Tịch Thủy, sau đó hai người cũng có với nhau một người con. Có thể nói, cuộc tình này là vô cùng ngang trái đúng không các bạn? Và theo các bạn, trong 4 người này, Diệp Tịch Thủy top 1 có đúng không nhỉ? Comment ý kiến dưới phần bình luận nha!